Năm đó, có hàng xóm mới chuyển đến cạnh nhà, họ bán lúa gạo. Thời gian đó, cứ mỗi đêm đến, lại có tiếng bấm máy tính lạch cạch. Nó khiến tôi rất khó chịu, phải mất ngủ nhiều ngày liên tục. Khi tôi sang phản ánh, người hàng xóm không những không nghe, mà còn nói lại tôi là con nít không biết điều. Sau đó ông ta đuổi tôi đi về nhà. Tôi thực sự bất lực, đành phải lấy 2 miếng bông bịt tai lại, nhưng vẫn không ăn thua gì. Vì thế, tôi quyết định sẽ chơi khăm nhà lão ta. Thời đó tôi rất nghịch, cả người và chó đều không ưa. Lợi dụng lúc hàng xóm đi lấy hàng, tôi về nhà, bắt đầu kế hoạch của mình. Hồi đó, tường chỉ được làm bằng vôi và cát, không phải bê tông như bây giờ. Tôi dùng tua vít, khoan một lỗ thông sang nhà hàng xóm. Vị trí khá đẹp, tôi đã nắm được cách bố trí nhà đó. Bức tường cũng không quá dày để có thể xuyên qua. Chỗ tôi khoan là ngay sau tủ quần áo nhà họ. Đến tối, lúc họ bấm máy tôi lại khoan. Vì tiếng lách cách rất to, có thể át đi tiếng đục của tôi, nên tôi không lo mình sẽ bị phát hiện. Cho đến lúc nào họ dừng lại, tôi mới lên giường đi ngủ. Cứ liên tục như vậy cho đến 3 ngày sau, tôi đã hoàn thành việc đục lỗ. Cái lỗ chỉ vừa bằng quả quýt. Sau đó ra đồng để bắt 2 con chuột. Chỉ cần đặt một miếng thịt vào lồng, khi chuột vào ăn, cửa lồng sẽ tự động sập lại. Tôi bắt được rất nhiều nhưng chỉ lấy 2 con, một đực một cái, và bỏ đói chúng trong nhiều ngày. Sau đó thả chúng vào cái lỗ. 2 con chuột men theo đường ống đi sang. Lần này thì mấy kho lúa nhà hàng xóm toang rồi. Như chúng ta đã biết, chuột không chỉ ăn rất nhiều, mà khả năng sinh sản cũng thật tuyệt vời. Đôi chuột này có thể tạo ra cả đàn chuột nhanh chóng. Đêm đó, tôi không còn nghe tiếng bàn phím nữa, ngủ rất ngon lành. Hôm sau tôi nghe mẹ kể, hàng xóm đã phải bắt chuột suốt cả đêm, nhưng vẫn không thể nào bắt được chúng nó. Cuối cùng tôi cũng đã yên tâm ngủ, nhưng chỉ trong vài ngày, những tiếng bàn phím lách tách lại vang lên. Thì ra họ đã đi chợ, mua về một con mèo mướp. Chỉ trong ngày hôm đó, 2 thằng đẻ của tôi đã hy sinh, rất thảm thương. Đêm đó, tôi bị tiếng bàn tính làm phiền không thể ngủ được. Tôi đã rất cay cú, không còn cách nào khác, tôi đành đi hỏi mẹ. Mèo sợ con gì à? Mẹ tôi đáp lại, ngay cả hổ cũng chỉ là con cháu của mèo, vậy thì nó còn có thể sợ gì được nữa. Tôi hỏi tiếp, vậy mèo có ăn được ớt không? Mẹ liền cáu kỉnh, nhưng vẫn kiên nhẫn nói với tôi, bà nội có nuôi một con mèo đó, cứ đi qua đấy thử là sẽ biết. Tôi chạy đến nhà bà nội, lúc này bà đang ôm con mèo. Tôi bước tới cậy miệng con mèo ra, bôi ớt vào miệng nó. Thật tuyệt vời, con mèo bỗng dưng la hét và nhảy dựng lên. Nó xuề móng vuốt ra cào rách quần áo bà nội. Con mèo chạy lên mái nhà với đôi mắt đẫm lệ. Nó hoảng loạn và sau đó biến mất. Bà nội tức giận, chỉ vào mặt tôi và mắng, mày đã cho nó ăn cái gì thế? Sao nó lại phát điên lên vậy? Tôi sợ bà đánh nên vội bỏ chạy. Ngày hôm sau, tôi bắt thêm 2 con chuột nữa. Về đến nhà, tôi bắt đầu thực hiện kế hoạch của mình. Tôi pha một bát mỡ lợn trộn cùng với bột ớt, sau đó lấy chổi quét đều lên người con chuột. Tôi còn cẩn thận, quét tận 3 lớp thật dày. Hôm nay tôi sẽ chiêu đãi con mèo món chuột siêu cay. Con mèo dám cắn một miếng, đảm bảo sẽ bất ngờ lắm đây. 2 con chuột được khoác lên mình bộ đồ màu đỏ, được tôi cho đi sang nhà hàng xóm chơi. Ngày hôm sau, tôi đi chơi đến tận trưa mới về. Khi tôi vừa vào nhà, mẹ kể lại, nghe nói con mèo nhà hàng xóm bỗng dưng phát điên, ngay cả chủ nhà cũng điên luôn. Ông ta nói đã nhìn thấy đôi chuột mặc váy cưới đỏ đang nhảy múa trong kho thóc nhà mình. Chỉ sang ngày hôm sau, họ đã chuyển đi. Tôi đã có được một giấc ngủ ngon sau nhiều ngày, tự cảm giác mình thật là thông minh. Chưa yên bình được bao lâu, lại có người khác chuyển đến. Thật không may, gia đình này làm nghề rèn.